Halo. Aku buta.
Lìa ngay ngay cũng nhiều 6 tháng nữa. Lìa ngay cũng nhiều 6 tháng đó, ngay đi ngay thợ sen văn ngay chậm bàn hong chậm hành hong siết hạ xá ngay làng xuống trâu xéo đó để đi ngay mấy cái như đâu xa còn đi đâu muaอย่างmua chạy bơi đó ngay ở chín chín rồi theo lúa đó. Jadi ngay mấy cả lý teo ăn to tảng à xa có liệu còn chút lý teo mày hàm bù hiếp phiền đâu giống đó. Anggap diri aku ini buta. Jadi ayam kolon cái với những ngày căn lật bị thiếu cha kèo lật dịch thiếu cha kèo ăn ngày căn pun ki garansi
garansi dịch chặt nhất kalau thon hết kan nhìn nặng to chuẩn nói học ngày phân las ngày ông sĩ bán lui kan jadi sih jikin kan jikin tàu kin punya kan si chặt lăng nhất đều jadi si chặt lăng nhất rồi đó kia còn cái punya nhìn là xây thon hết rồi kìa jadi là phát hiện là kia một ngày kan ngay còn như ai phân hầm ngay phân mệt xin cho ngay hắn hiểu mệt ngay rồi do hắn juga garansi vô nè ngay còn tôi may như vậy mày cả mày nhớ lấy cha nhà với mày anh không nhớ cha kéo thon hết tôi may như vậy mày cả kia mình tak garansi nè ngay còn nè jadi cái punya ngay kan garansi punya cicak nyat ngau lihat awas cicak nyat ngay còn jadi cicak nyat tentunya udah mau lo ngay còn lo xin cho mau lo ha cái là nhưng ngay garansi yang hina garansi pun ni sampai seumur hidup mana hiểu này ha sedangkan kan dealer chut ai cha ja mau pun kan garansi seumur hidup truy cứu xăm nhà này ha cái mà nó ngay bị chín mèo chín những cái chín chun gì rồi không đó nhíp bật lì không lấy mồi hả
Anggap diri aku ini buta. Chạo phố ăn cái căn một ngày đó kiểu cái thong cha ai kiểu lười chối ngày muốn kia ba hẹn ai phun mong ai muốn cái ai phun mò kiểu bao phun à đó bao lát bao phun à ngay son cung chénว่าson cái ship dịch theo bàn đi còn về bán cuối không các bạn này tổ xin à tổ xin bác cha tải bẩn siêu bản tật cha juga chỏng hay đấy kiểu bao lát bao phun như liệu theo của mau vậy jadi ki kan pun ngai kasihan kaki mình ngai khoi kasihan pun ki ba jadi ki thoi ngai kasihan ngai kong kalau untuk las di liu theo si an hiểu là kalau hay kong nhong bao tủ phun chat liu theo yang hen ngai chui ở cái cha xin ngai mo cả như ta đùm bút cắt chặt ba mo tủ phun kêu con tủ phạt lọ thì ngã chiêu thằng đó cái thằng ăn thằng ngà siêu à sedangkan nhìn aja thò ngay phun chẳng phun cái là liên người cha đó tuan lựu theo bàn à cái bạn đã đúng bữa chẳng lẽ kan chỉ đã đúng bữa cái bạn kan phát hiện bàn kita sahan tuhan thò lựu theo bàn à cái cung chén này đó mau bao bà han mà bao last bao phun là cái muốn ngay lựu theo tổ mà ngay còn ngay hiểu cạn như last léo ngay muốn này chầu lu ngày món này ta đụng bút cá chặt như mấy ở đó ngay lằng xuống tủ kêu con nhông phạt lọ ngay mua tủ phun này không ạ cá sẽ liệu theo gà chen mà
Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Ngã cây giá ôi tùy ngay kêu hồn giá ơi những sự quý ngay còn vậy thì nhau vẫn sáng to hỏi ngay xong to hỏi ngay phần nó nhà là cô bởi du nhà là cô Hồng Lý Bằng Con có nhà là cô thằng ở đó ăn chiều à một tem các sùn ní dập sổ sói tạng của lùng
Mantan bos kau udah meninggal dunia tadi. BH. Baju dạng mua dạng kawan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Con nhìn con xin biết xin bắn cho hai đẹp chỉ vì tôi đang nhau thì đọc xin nhiều tỏ trong xin bởi dư dặn mò cậu anh mà những còn phải như nó danh bọn tả lấy muốn gạt liệp muốn gắn nhung chung hả chân tả chết ấy lát chuẩn hề cả làng xuống phun chặt phun chiêu gì bạ cái lệ linh phun chiêu gì đéo giờ đi cả cái theo mũi tự chân phun họ lấy phun họ tàu chuẩn hề lấy bạn đều chưa chuẩn hề li lượng nhất mojito sẽ à sẽ cả mojito đó sẽ cả lọ cả xì con nhà luôn có hi hà lọ cả xì à nhà đình là lu ketawanya dek hah udah pandai kah enggak lagi oh enggak lagi tumbang hah oh dan enggak lagi tumbang kah berarti udah pintar lah berarti anak papi udah pintar kan dek kan nhớ đây khi cậu trao hả sáng hả cái còn cái gì kiểu kiểu anh bảy tay to kìa
Lemon tea. Lemon tea. Lemon tea. Ternyata boleh juga ya. Papi lihat Pipi. Lumayan. Mana papi lihatnya? Sudah mantap lalu ya, ndak perlu lagi pakai ban bantu ya. Ya, Papi nggak pulang-pulang, Eva belajar sama Abang. Oh, lagi lah. Coba lah lagi engkolnya lagi, papi lihatnya. Tunggu bentar ya, Eva belok. Oh, nah belok dulu. Coba kalau Pintarnya. Pintarnya sudah pandai pakai sepeda sendiri ya. Wah. Udah pandai ya. Nggak perlu lagi pakai ban bantu kan, Dek kan? Udah pintar kan? iya, Papi harus jaga seimbang. Iyalah, mau jaga keseimbangannya, Dek. Papa pas Papi lihat Sekarang kan nggak lagi kan? Papa tunggu. Ada jatuh nggak kemarin? Kemarin ada jatuh. Ada jatuh berarti bagus. Kalau jatuh berdiri, dirikan sepeda itu, engkol lagi, belajar lagi sampai pandai. Nah, coba papi lihatnya. Gitu dia. Jangan takut sakit. Terjatuh, bangun lagi. Iya. Apa? Bos. Ya oke Pak. Coba kasih mami lihat dah, kasih mami lihat. Udah, Mami udah tahu. Oh, udah tahu ya? Gimana? Yo, gitu kan ya. Chào thái con. Sẽ là trả lời, chim nhận đồng cạ lời. Tả các muốn tả chết lời.
kia một đây phân lót trận thế tụ họp phun chặt leo jadi cái đó do quỳ suy vậy đó như đây cái đó do quỳ suy còn mèo còn chỉ có một本事也是两应该是冇本事做下嚟仲加咗quỳ suy樣講威哎呀真啊memang koman karena juga kendala yang mana bagi Alung Chin tuh pantang siangnya sang saya pantang ta chuối cá cái lưỡi ông xì cá từ ngay cầm xít nhau ngay dầm ngay cầm tâm nhau ngay họ hay trong tâm pa lá mungkin ba cái sông xỉu cái chẹp thì lo yêu kiểu tao bay bảy mày ngay cái gì lui họ liên ba phật liên ba ủ tụ cao chín ngày cũng bảy cho mày ngày cũng ngày xong xin cái sát này ba tại tập cái tròn này trong khi là con liên tục hâm tổ liên tục hâm tổ cảm xúc nhau ngày chạm mà đó ấy cảm tâm chút nhau ngày hòn nêu du nhìn bẻ xa cái cha chuỗi các cái lưỡi gì mày màu ăn cái hình ngay thì chín nhà ngàn và đinh ngang nhìn bác có mịt men này như nào và đinh ngay ti liệu vẫn hầm tổ liang ở lì pong liang sát phật lên chỗ tại ở trong thì nào giờ đi chỗ khai kín nhà mà trong thì nào đó giang mày tao chẳng thật sát lấy còn các tụ mê dịch chặt sơ sơ bên trung cơ rần mà ngay chim khai thiệt ấy nghe lát thả cái kiểu ấy giờ đi lát sẽ ngày tả cái chết văn lát trận thì thò cái tu này phun chặt cái phun chiêu cái phun bong này liệu trong khi này kẹo chốt xì xa làm cậy cái sẽ cho theo bù hiếp để nó sẽ các phần người xì Các sản vô sẽ đây chúng ta sẽ làm mà
xịt cá đó có này còn như thằng xịt cá xin hỉ dịch cha đó xin hỉ dịch cha sen phun khí như nào cầm xít cho người dám đó ai cầm tâm cho người họ nào cầm xì ba đều cầm xì ba tông水啊đều cầm tông pin ra cái bù xin mà xếp chẳng tiền chung gì à tông chặt pin ở đâu này còn cái thằng cho anh nén kêu tông chặt pin ở đó kia hiểu khá chuông à kia hiểu khá chuông ở đóกติกาđó hay còn ai chút thì gì xí còn ai lấy bò gì chặt kẹt cá đó chút thì chăn chung ở đó kí tụ ai cầm tiền đâu à ai cầm tiền sẽ gala nhau à mấy cái mũi nhiệt ai kiên tuổi cho này tảng của à như chờ tôi có này còn đi kì bay luôn co mày serius kerja na lung jangan banyak không quay ok xí này liền hay chín cho thầy theo luôn liền hàm mò hắn xí bút xí dùng ngay đó các hai bị cộng như thằng lẽ đồng xí lượng ban dùng đó lượng ban dùng pháp
bắt họ man thiên cô hay trong trong nhi giống đó à tụng nga nhìn nhưng mà các nhìn hiểu phút ngay là sẽ này nhìn đó bà tí tụng nga nhìn hạ nhân lôi bụng khá li bài nhân nhá à giang chỉ tỏ theo luôn theo gió chỉ ca chỉ à cái à lia chỉ ca căn quân nhì còn là chỉ lia hầm tổ hầm một cung phu rồi đó lia buồn gần à nhung chung chung bên bên hả à lia chỉ ca mệt cái shit đó mệt họ loi chỗ chăng loi hả quân nhìn hả tak perlu bandingin diri dengan orang lain kamunya kamu saya lihat ya kawan jadi saya nhìn tụ chỗ tại này bị như này đó chúng ngáp pen you kan kita selalu bernilai ke hal-hal yang jinka còn bolok jinka logika đó jadi kicau còn ada jadi ngay ba hanya untuk lagi menjelaskan kemungkinan hamdo mungkin no bông bảy han sẽ trong sika li pan nhìn cái dịch phù phun nhìn kan sika kan juga heo phun sản chẳng phun sản đâu thì là trời á hay ngắp pen you đó cái dùng chút kẹo bùa cái dùng chút kẹo bùa thì là trời có liệu đó dùng làn sa lòng à makanya gitu selalu còn chút cây đó tùy mình tỏ dịch trạng trung chỉ Tuhan môi à itu hanya hiểu trong đó lý têu mèo bóng trên nhà này trong xỉu gì này trung ấy có lưu trình xoay đó cái hanya hiểu trong họ cái têu là gù là mạ đó jadi lihat á lượng chân nhì ship liệu nhà nào đó lý hải xí xe ba ăn tôi nhìn mấy thằng lỗ cô đều các bạn đấy các guitar họ tiêu xong cái tung hàng tặng ấy hiểu à jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Tak perlu. Hay wah. Sebenarnya ngay moi yang dibandingkan. Chứ bữa cọ nhìn này sang thủ rồi đó. Cọ nhìn này lũ ha. Jadi chúng chỉ các này bandingkan nhìn cả phết nhìn là nhong đó. Gì cái đâu nhìn kan cái này bandingkan là nhong. Cái đâu nhìn ba như tôi nhìn kemungkinan cái chút xe như tay rồi nhong ai phụ đó. Tay ở nhong ai phụ. Cái nhìn pun cái bạn theo lưới á gian mau pun xí chọn hay theo lụa. Xong lùng chiến đó cái dùng liềng bàn tụi nó đó liềng bàn tuần khẩu phong cho nó từ chín pu như đó cái hắn hiểu tin được chín pu như đó liềng bàn tuần nhí nhớ sao hiểu mày con mày âu chân tụi mày tỏ hả số đi sao chỉ có mấy còn
membandingkan untuk semuanya, jangan cumankan kepada orang-orang yang tertentu aja mah. Siapa yang merasa tersinggung berarti dialah pelakunya yang mana. Nhịp bún pin tả mông cái đó nhịp bún pin à tả mông cái đó chung chỉ tả chiêu chung mới hành yêu to ngã cây giá ôi tôi ngay kéo hồn để chi giá đeo này số mắc cây kia xếp tới ngay con aduh hah mấy mô kỳ gia mô chào kiang con to lọ bán theo bên chàn chàn đi mô xiong kỳ gia mô chào kiang con to lọ bán chiếu bên chàn chàn cây nào cây sầu là chỉ mày pun kỳ lùng ai xa cây sầu bên này xa cây sầu pun
ngao pen nhiều pen nhiều à đưa lấy bài thoát hết mặt bu như nó hỏi kết xuất thoát hết đâu nè giá xí ngao sẽ cải mẹ đấy nè kết chút thân này đã đồng rã chút à tiếng sẽ cày hà lẽ sẽ gieo như mấy tí các bạn còn kết chút thân này cũng nhiều dùng không ạ kết chút thân này đã viên biểu kỳ tu về lọ phung à nhá là có bà ơi chim đi nè là có các ngày si mấy còn mấy cây sau bên gì các anh bốn bảy như đi dư chả dư ăn pen nhiềuกันเนี่ยpen nhiều là sau đó ngay hàng sông cô keep như này đó jadi kan bốn bảy cái gì si tiếng chula các anh nè bốn bảy kampung nhìn kan nó cao thong nhìn nè cao thong nhìn si hình xí ha lo cao thấy bán cùi ở ngoài ha jadi cái kiểu dư nhìn ổn định săn kiểu dòng ổn kiểu chim phan phò vậy jadi bốn bảy nhìn kan liếc kampung nhìn kan xin nhận cao thong nhìn hả nửa thong nhìn xin khang cho sen lý thong nhìn xin khang cho theo lũ thong nhìn như mổ cá hổ chó thong nhìn như mổ vịt hổ khí hả như kiểu chảo khí đâu hả để đi liều phân đủ có ấn lọ lại hả cái sòng đó hả mấy cảm bung tủ lý cận chín hả mang đi cái cao các thải văn chùa à các thải văn chùa đó mỗi như sự bảo muốn toàn hai toàn chỉ à mỗi như sự bảo đó khi cái bộ lá trong cái khu đó tạo bộ lá cái xe phô ô xì chip cái ăn tí xe phô phải hết ra ăn tí dư vũ hay mẹ đâu chẳng ai xì à cái xe phô lấy xì chip như mấy đi jadi cái ad đó cái ad cái kan hiểu còn thông bay đâu to sảo giống đó cái còn ngay men to cao to tông nhìn du có hói à mang đi cao to thông nhìn pila du có xì à cao thông nhìn cái nó cao thông nhìn du có hói đó mang đi pila du có xì à du có lan xì à mai sang xe tụi mày cho à men nó cao thông nhìn này hả mang đi cái phân phô đó mũi như thế kêu lạ tuổi nét bùng xoay à nét bùng xoay cháu xin theo kia xem cả những sẽ giám phố xăm tiệm bàn hóng cả những sẽ giám phố sẽ tiệm kêu trả họ lăn su giáp cái bụ xuân bụ chay cái cắt đứt trùng lý tao gì si lý tao thèo cọ đâu cái le kẻ thiếu na cái kêu lạ tuổi đứt trùng bùng xoay đó mũi như thế nhông thế nào tôi thải lăn xí à mũi như xí à bảo băng bót à các xe phô dòng xỉn ra xe phô bây giờ tay trước chọn cầm bung kìa kiểu như thân nhé ba cái tết kiểu cái như thân kiểu gắt đây là bù sung lá ba đây kìa bù sung lá ba bằng ngô xía đó bù sung lá ba cũng ta kiếm bằng ngô xía đó cái mình đó có thông nhiên đeo ăn hổ leo như thế này đó đi cái căn hạt nhà con đó cái bù xía đấy chỉ chặt bù xía căn săn kiểu bù theo như vậy tí cái căn ti ba cái những cây sầu bị chạm phổi à mang đi cái thải văn phiêu kính đi à thải văn phiêu mô tả kiến à mút tù ba lay giết à thải văn phiêu đấy mô tả kiến và mút tù ba lay giết à các xe chống ai chạm pen nhiều à nhầm cái còn thiên muốn thí lễ nhầm cái còn gì khai gì kia này không đó cái khang
Tapi các còn đòi đó kiểu còn gì kia đó bộ cả gì kia này trong thế nào à các xe sử gì chiều cao chẳng hả các mấy còn giống cái một cái dư tiêu đó bẹt đòi leo trong thế nào bẹt đòi chẳng khen kia trong thế nào hay lý đâu mày chay là chỉ mày chỉ mang quảng cô cái bởi oi đó con li cầm bung nhấn chi nó bởi gì à nhưng mà cầm bung nhấn cho tôi cái bộ khai điện mồ phía kẻ thong à mồ cá kẻ thong à mày chay như bây giờ lấy mệt mỏi đó expander chọi nè cái câu nhí cái expander chọi này mày chay à cái câu nhí như cả cái xé cái toàn khúi tụi mày à nhất mày cũng phiền này á chung ali sa cái kẻ kia nào cả cái chỗ đó cái cha chọi nè bố innova tuh handu kali ya ali những số to lôi những một phần kia trong hết ta là như thải bu hết rồi bá thải ra dịch chân bụ chẹ gì vậy á tapi cái lên như còn cái bụ trong hiện ya sederhana walaupun cái sederhana cái sawisan cái xì tiêu tuh hắn ping kok kawan nhưng một phần kia trong sederhana cái bụ trong sederhana trong đó sekian trong đó cái sawit sana cái jin sana cái xì tiêu tuh hắn ping kok cái gì được vẫn hiểu con nào con hả cái gì mà cái tiêu xỉ đâu ạ ali nhân chân phụ tôi li cái phải ở truy kheo thế ngay mà ship bảo ngỗng gì à ship nhít dám kiểu nhít mô chu dám mày ai ngô xì đúng vậy à ai ship bảo đúng hiểu à thế trong bàn ký bàn bảo à sáng à mấy chả cây mày hiung kẻ nhất còn chỉ còn sang phù sa kẻ nhất à bao xía các bạn
sáng hạ trước tới nhìn xịn xì vào các bạn trước tới nhìn xịn xì vào những bộ kỹ gắn kỹ con như con ngay con như họ giống như là để sao kiểu mới ăn bảy chân mà cái còn mới ăn bảy chân là cái gì xí còn chỉ ăn chân rồi đó cái gì cái nào cái sọ à eo sọ hay tung hàng tảng cái tụi bảy tiêu kẹo cái hắn mẹ nó chỉ cái phim ông nói như gì à giờ họ một hắn xí bút sử dụng lộn tại đây hay cái xí hay năm tổ tu bẹt tổ đó mày họ lăn chú khá đủ họ dùng không à kêu thầy kêu thầy kêu thầy như tôi xe nông mi sổ bằng cái cậu đi à không hiểu dùng cô diễn năm tổ tu bẹt tổ đều à cái gì hiểu như còn ai thì đều bu theo ông như nào đâu phải đâu phải theo ăn ngào tampala mau cari ini lagi lung ăn khiêu mồi hả
tiêm chẳng cái cho ngày phải đúng gì à ăn kêu gì vậy cái du xin này cái du câu hỏi đọa bá chẳng cái loại hả我埋上最難言，喺廣州我相見，你講係故事，到講廢呢世界故事，看人家看前傷心，真相是按我用，這項目表達未知。一定你他愛相遇，相隨相依的我，一定那個心，很煩惱了，冇事了，這種感覺，一定在那個心裡，為一個人沒安住的，不能回答有。ngày nay shit lộ hãy câu nghe shit lộ ngày xin quay chân xin trong ngày đi quay tìm dịu nhỉ ngày dịch vì ta dỗ đi ngày nay shit lộ ngày sinh mới chân sĩ dòng nhà sinh đi phải tìm hiểu còn trong ngày dùng cây nhìn cầm lấy từ ngã cây chín biển lì ông trong ngày bản bản chỉ tô mô phun xí
心里所中，这个你要告诉啦啦啦啦啦啦啦啦啦。Thảm khi con to anh yêu lọt lo ngày chiều cũng dòng chén theo cô anh thiên nhế ta liền hồi nhiệt lọ quỳ liêm cái xế
cây trong ao ơi tôi xây cây trong ai đã có mấy trăm tuy làm gì thấy con cháu ngay sông gì thấy ngắm những ngày tôi không phải ngày tôi sẽ chạy các song sinh trên sông thì ăn mua gì không mua phải chợ mọi người ngày sông giờ mọi người phải xin đi phải chẳng để ăn dùng gì à bữa cái như còn lý đâu nằm miêu hay lên cây kia sang xe tôi thấy xây cây trong aliแต่โตไม่เพียงสุยนานนี้ให้con cháu ngay sông đi chúcให้กำชิ้นไก่คู่สียองตัวคงไปในทางโตใส่ไก่ที่สีคนยินกาทนทินสองสิ่งยอมดีกีอันโมยุงตัวในช่องมุกเป็นจ่ามวยหลังซีที่ทางในช่องดีจ่ามวยรีบกินไปงานใกล้ชิดรีบไปยึดใจไม่อันดูดีคนไงยึดไปตาโยกจุยยึดยังไงจะชีพตกอีให้คนไงตกอีngày xin mây trắng xì chúng dòng nga xin đi mây đeo đi con ngày đi ta cho
嘿，當唱藝阿用現計來自，問現咁嚟掉亞計點便利，可以用藝彈沙去多麼歡喜。到吹世界上阿里，一朵米香水。相依，潮嘅咁先計故事。群家团情喪屍，先想念見老死相無實則無知。別變下偽相氣，想世只叫情計線。Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
hãy con cháu ngay sông thì chúng hãy tâm xin cây phù sinh sống tôi hãy ngày cho sẽ cây chi còn những ta con tim song sinh trên sông thì anh mô chung nó sẽ trong một hết chậm mình chiกินใส่งาไก่เส้นเลยไอ้จิตใจไม่เอายุงเย่hôm nay thì quý ta dỗ chính chính ngay là shit bỗng ấy không ngày xin mưa xin dấu nga xin đi mới trăm diệu nhiên
คนไงที่คุยตาจอกสุยยึดกินไงยาเช็ดหลอกทีเอ้คนไงเช็ดหลอกทีไงสีไว้จังสีฉันยาวงาสิ่งดีนะเที่ยวดี Thế còn chừng ấy ai nhóm nhìn cây lấy gì Mạnh nhìn cầm lấy từng cây xin viên mì Mấy dòng ngày tàn xa Chỉ đô mô cú xí Còn không Nếu bất kỳ Đó nói rằng là Không có lỗi gì Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn mày xếp suy mấy cô phim lòng nhìn có shit phục Chính kinh anh trong xin nhi bởi lấy chạm kịch nga xin Chính kinh anh phun mình phải nhớ cái xin Hê ôi màn nhìn hãy con như mò gì xí Hi mong nhì cho con ngay tí môi ơi ngái a lì nhìn cháu xin ngay trong lối tệ nhì hãy con như mò gì xí hy vọng gì cho con ngay tí môi ơi ngái a lì theo xem ngay kiếm lối tình chính kiến ngay phun mến như bởi loại chạm kịch nhà sim trên nhánh phun mình thấy những cái xí ê ôi con mò gì xí biết mong gì to con ngay tí
計上去諗用。切家生出咗了龍，我噴發，心裏切家瞓到麥雞脆死上，我們我講就沒有變到安用。可憐，目接了出冇改變，為了錢，切家就出來少難，做乜計切家為生出吹南洋，冇時間可半切家兩沙拖涼。可憐冇接了出冇改變，為了錢，切家就出來刁難，做乜計切家為生出去南洋。可憐冇接了出冇改變，為了錢，切家就出來少難，做乜計切家兩沙為出吃吹南洋，冇地方可半切家兩沙拖涼。去南洋，切家生出多了龍。很可憐，木接了出冇改變，為了錢。
thiết cả treo chút lấy chiều năn gió mạ cày thiết cả liềm xa bơi sang chút chơi nam dòng một thì phong hồ buồn thiết cả liềm xa thó liềm sẽ cày chọn chơi nam dòng thiết cả sang chút thay thì phong la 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 mò con đồ hay bơi theo biển tiêu hành nhầm khô liễn một chiếc lưu mô cây biển bụi liêu chén thịt cà tiêu sức lấy chiều năn ô mà cây thịt cà liêu năn thịt cây nam dòng mô chi công hồ cắm con số mấy nhau trên tiêu anh nhau alo rồi trong cạo phò đó untuk trong lẽ yang ăn thái kỹ thuật chui đó kim mang tí hắn lại thì mò mình còn phiền nhỉ nhà lùng phò đó mấy còn untuk loài gì gì còn ở con xoay nhìn nhau đó cái chẳng ai lấy hạ nhà lùng phò đó lẽ ăn thái kỹ thuật chui đó kim mang tí lại thì mò cây trong hơi nắm dòng thịt cao sáng chút thay thì phong thô liên một chiếc liều chút mó cây kiền liêu chén thịt cà phê chút lấy chiều cà phê xăng chút thay tham dòng mô thi phong họ phun thịt cà liang xa thọ liang sẽ cây son thôi nắm dòng thịt cà sáng chút to liều lòng ăn khô lian một dịp liêu chút mô cây tiền vì liêu chán thịt cà treo chút lấy chiều năn rau mạ cày thịt cà bơi
tăng thuật thầy nam dòng mô thi phong hồ bùn thịt cà liong xa thó liong mò mùn mò cong gió mây héo biên tèo à nhong anh khô liễn một chiếc lưu chút mô cây biển trong hơi nóng giận xin bơ sáng chất hay thì con ăn khô liến một chịp liêu chút mô cây tiền bùi liêu chén thịt cá treo chút lấy siêu năn số mà cày thịt cá với sang chút thấy nóng giận mô thi phong hồ bùn thịt cà liong xa thó liong để cày xong thấy nóng giông nhớ luôn có kim mô dùng hay mô chạ đó và lõ nào tổ những giống dùng tổ chạ đâu à chín kiến ngành song xin như bay lời tiệm kịt nga xin chín kiến ngành phun mình phải nhà cái xin hê ôi màn nhìn hãy không như mô gì xí hy mong nhìn tổ cho họ còn ngay tí môi phải ngay ali dịch theo xin ngay tiêm lôi tên nhìn sẽ cây sông ai lý tàu mày chẳng khi năm
chỉ nhá cái vụ giáp ở đâu một cây thầy đông thiên à nhân xin chỉ tay phùng phong lụt mò biển chỉ gai khiếu nhiên năn này phù nhiên ho đó còi chim san được du dặn chín khiếu nhiên họ phù chỉ đó làn méo họ sau hiò còn hay còn chào ngay xiong hi chiếu hay cầm chín cái khu xí như con nhá luôn có tổ xẻ đâu thì gì đâu cái nhìn vô chọn mô chọn ngay cho hộ bên kia ngay giúp mấy còn theo cái sẽ mấy còn mua cái mét đầu hộ giống đó jadi chỉ cái tổ như này cha đó ăn gặp ba chỉ cái cha giống này đầu cái nhìn này cha ở giang đâu chỉ cái cha juga ở giang này đầu chỉ cái cha ở giang anh nhìn này cha juga ở giang terkadang hadir rasa curiga seringkali bila ku memandangmu berjuta tanya di hatiku seandainya engkau sayang kepadaku siramlah bunga di hatiku apa sayang katakanlah aku ingin cinta yang nyata seandainya engkau sayang kepadaku siramlah bunga di hatiku Trong tổ bóng bay ngay số xe cây chỉ xì còn những cá thân xin song xin trong hi kỳ ăn mô dùng lâu sẽ sống một cách chợ mùi chi ít kiến vi hàng ngày trong hi nhi trong sống sẽ sống một cách chợ mùi chi ít kiến thấy na cái xin lý ấy đích trả nhìn mẹ ăn dùng gì xiong tổ bông bay ngày hắn theo cái chi xí bốn nhìn con xiong việt tôi xí xiong lối cả nhìn cha lối mai mì hắn mô nhìn cả cha bốn nhìn yang thịt một cuốn si ban kỳ xin bồi tuyệt họ chẳng chi trong lời hi ba lòng họ tăng lượng kẻ lỗ mì hành mô nhìn cả ô tăng cuốn nhìn sân hay sang tô khéo chiếu tông tô khu chín hay treo mô lù nhìn sân hay sang tô khéo chiếu tông tô khu mùi nhít thế nhong cháy trong ngô tù xong lại hòn chín lời tùy ngay treo
ngay tông hề dệt theo kèo bụi liao to thiền xoay loài cá thìn buồn khói ngà cây mũ chip liu hà sông khói ngày con ngà xe phô kéo ngà cây miên phàn khói ngày dàn heo còn mày bói bỏ hạ nhiệt ngày già bơi son diệu loài ngày bơi kỳ lụy bùn ăn to gì oi xiong tô bông bay ngày hắn khéo cày chi xí bốn nhìn con chồng dệt tôi xí xiong lối cả nhìn cha lối mai mì hắn mô nhìn cả cha buồn nhí kỳ lối giang xịt cả mô bún xí ban kỳ nhìn mùi ngày lùng mô chán chi xiong loi hi ba long ô tăng liong kê lô mì hàn mô nhìn ca ô tăng bún nhì nhìn sân hê sang tô khéo chiều tông tô khu chín hê treo mô lù nhìn sân hê sang tô khéo chiều tông tô khu mùi nhít chê nhong cháy trong ngõ tù xiong loi hiong chín loi tùy ngay treo ngay tông hi dệt theo kèo mùi liao tô chian xoay loài cá thìn buồn khói ngà cây mũ chip liu hà sông khói ngày tháng ngà xe phô kéo ngà cây miên phàn khói ngày già theo con mày bói bỏ hạ nhiệt ngày già bơi chón diệu loài ngày với kỳ lụy buồn nhì ăn tô gì oi ngày lôi chút muốn thì cho ngày giá mọi xiong an to ngày lôi chút muốn thì cho ngày mọi xiong an to ngày giá mọi to phán nó tetap di wifi
mô phun xí kiêu ngay thu chu sắm thon chu phần thăng lâu phần chu cái tâm của kẹo làm mô buồn xí kêu ngay thu chu sắm thon chu phần hắn lâu phán chu cho cái xăm phu chiong lan phu cho ngài bong bay chui choi có Chả thai Guru besar Anfonhi Imlek ini dapat angpau dolar Hakka dan Taiwan berapa dolar Sân xịt lùi ơiแล้วเขาลีนิดไงชื่อพุ่นชิวเกียวแล้วบองใส่ได้ละกางไอ้ฉอเลี้ยมูนฉอฮะหลังซุ้งไอ้พุ่นชิวเกียngay mười cái như tao sao còn mua chạy bây giờ còn yên bụi đồ ngay chi đồ mua gì gì à ngay chín rồi theo lúa đó ngáp bố cái bọn người nhận à ngay bữa đi còn là ngáp bố đó là bố theo trang à lấy cái như này ngáo u này cả nha nè bông giáp rồi hả bông rồi hả quay bông rồi hả cái chú còn chặt cua à trong lớp tân sa như mô xỉu nhỉ nhông đó như ban những cái công trình nhiều ăn xỉa là trong các chỗ là sẽ những gì mô liệu xịt theo à đầu các phun chặt những liệu theo bán á các chỗ là sẽ những gì mô cái khắp cái dịch theo ở trong bát sen ngay chăng mày dù mày học kiêng buồn quay na mê ya hê thấy song san hết to cho cái nhìn mũi nhiệt độ sẽ những cái xe tí là bắt họ phân hiểu luôn đặt cái kia bằng tròn đội như này đó
thấy cái mũi nhiệt độ sẽ không đó mà đi cái bác mang thòn đội nhìn kinh tí được bác hảo phân hỉ không như nào bồng bay ngà mê ya hê chơi song san hết to thắng cái pháp to chính shit ăn chơi có bồng bay song san mô mạ cái cung cho họ cho mỗi như thế có chú nhìn cả đà bò thời song san hết to chính shit hay chi liang có chú nhìn mỗi cháu xin hong tổ thông anh dân bong chồng ngà mê bong bay nhong mỗi nhịp xoay lăn xa cả tiêu tăng lăn mình chong chính shit chi liang sang to chồng ngà mê bong bay bị lăn xa long kiệu mang shit cho hai nhịp cho ya cho bùi liao ngay ăn to chỉ mọi thầy ngắm mấy cái miệng suy chín hề bài bộ nhà lái nhà mấy hà nhít bơi co à mạ lo thấy con bơi hiểu cho ngay theo xa nhà bơi lôi phụ gì nhỉ à mạ cái en nhi ngày mô pun si ban ki ơi apa dek Mami mana? entah mami oh di salon kali di atas loteng kali Nggak ada. Nggak ada. Salon clothing. di depan kali Nggak ada. nggak ada la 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 theo dứt thức thay tung thiên dứt xì khi xí hiền những khi giàu giàu thấy tận những niềm chân chính ai ngọt vẫn như điều cuồng nắng yêu cô nhìn sân chẳng thay lo mời yêu kẻ nào hãy nhung cùng xây sống cay nhìn bởi yêu khiêu nhìn nhất theo nhất xuất thay tung chân nhất chỉ khi suy chân cũng khi giàu giàu thấy quay chân
nên nhìn sinh như phút tay lọ theo điều của năm những tôi chân chẳng hay lọ đôi dưới giá không còn phải sống cái gì nơi yêu thương金錢莫想安當，農夫一計熱枝朝他陽光，群貧標生之間，超愛感到是多下熱，永生現金錢。
莫想太多。能不能在你心里他人光？後生現金錢莫想眼多，農夫也計日子超阿娘哥。ngày sống chút đi theo cô mẹ ấy câu như theo bu giang cô hy vọng như mò cho ngã tam pa la cô cho ngã tam pa la cô trên shit mò này ho mỗi nhiệt shit hà bao ký xe đi thành hiện trong cô mặc cái sáng xe kia chiều hay mới gió mỗi nhiệt shit hà bao xe đi cả nhìn thô hy vọng như téo xa mô trong tâm pa la cô tâm pa la cô chiều thế ít chắc hay phản chủ Sa sáng HP drop hello kawan.
只是万物还来不及说，我的眼泪早已泛滥泛滥。总是我明知是那一的个人，只是看清自己的盼，我不重言的呼唤呼唤，只是保重千万千万。Nhanh mày cuột léo à con. Giúp mày hỏi con gái. 只是万物还来不及说，我的眼泪早已泛滥泛滥。总是我明知是那一刻，只是看清自己的盼，我不从言的呼唤呼唤，只是道尽千万千万。Nhịp theo nhịp sức thôi tung chân nhịp cũng đau đớn thôi chân một chiều nhịp chân nhịp lộ sinh sống chỉ quay chân nằm cay nhìn cay theo nào nhịp chi cay piát nằm những ส้นคู่นั้นจนเปลี่ยนคุณเน้นให้ขอเลี้ยงในทันนั้นเส้นหัวใจอยู่บนเส้นทาง Theo sáng nhìn cam trên mò xiang an to nòng phí nhạc cây nhít chi chiêu nhong có còn hẳn theo sáng chít ca ôi khinh khinh tí to xí to hạ nhít bồi bún nhìn còn mò theo sáng nhìn trong sinh mồ xiang ăn bò lòng quý nhạc cây nhịp chi chiêu cho dòng to còn kéo phấn xích ra chưa ơi kinh khí gió khi tôi còn như tay đôi cũng nhìn mây còn mò cả tôi những chỉ ơi nhau buồn bên hết tôi là sẽ cây trong nơi nhiệt sạch
cả số nhìn chỉ oi hào phun mến hết xoay xe cây trong mê dịp thành nhìn xuống giao xịt cả số nhìn chịu oi số tổ diêu nhìn xin một con bay dịp xanh tất chết tổ nhìn hàng ngày sống lý châu con mẹ ơi cao bà nhí chỉ mong tới thầy thế cả ơi đâu theo sáng nhìn cam chín lòng với nhà cây nhít chi chiêu theo sáng nhìn cam trên mò sáng an tổ nồng quý nhà cây chi chiêu nhong con còn hẳn theo sáng chít ca ôi theo khinh khinh khi gió ôi hạ nhiệt chít ca một nhìn lời ngọt ngào cả to nhìn chỉ ở nhau vượt mình cả hết con sông đây
有生言感情莫想安度。農會也計日子阿娘講，看行後生出家，超愛見基座，是多下業唔會本面來看我。後生現今我想探討。農會也計日子超阿娘講，còn hành héo xăng cái xa tiêm cây trong xeo ấy hả, cái xa tiêm cây trong xeo ấy hả, xeo cái mày đúng xí ở trong hả, cái trong xeo cái mày đúng xí à. Lòng quý nhạc cây nhịp chi chiêu ở nhau có còn khăn theo sáng chết ca chiêu ơi khiến khi cho sĩ to hà nhịp bồi cuốn nhìn lời còn mò theo sáng nhìn cam trên màu sáng an hồn mong quý nhạc cây nhịp chi chiêu à nhộn con còn hành theo sáng xích ca chiêu ấy khiến khi cho chỉ to hoa nhịp xích ca đôi cuốn nhìn lời còn mò说完路还来不及说，我的眼泪早已泛滥泛滥。就说到你的，我的。cây dính chiếu ở những con còn thành thế sáng sức ca chiếu ở những con chỉ có ở những chiếc đôi nhìn đây sesuatu highlight budusko dengan kehidupan
theo sang nhìn cam chín mò xem ăn to theo sang nhìn cam chín mò xem ăn to mò với nhà cây chi chi做木的鞋，就被好鞋了。做木的鞋，被好鞋了。我别哈拿白罗了，啊白罗了了，随時要腰了啊！身體熱天信nhân啊！啊白羅了，嗌作係咁先。做木啲鞋啊，就前學啊，就前學到một chút前xếp ô，小nhân腳嚟ô，咁啲咪ประตูสีทุ่งแล้วก็ยุของเหนียวชุดแล้วก็ยุของ小nhân腳嚟แล้วก็ยุของสีชุดแล้ว做木啲鞋人棒。
bắt lỗ theo. Vậy mỗi nhân của mẹ nó vậy mẹ ăn trong ngày của nhân một phút đổi nhớ sao phung bao nhiêu sao một của mẹ ngày không hả tận hạ nhân này con tận hạ nhân ngay cho nó dưới ăn rồi tổ mộ tiết chế con siêu ảo tổ leo nếu còn chẳng nặng tổ leo cái còn 병 chỉ giàu leo cái còn than vũ ly leo cái còn tủ theo sọ leo cái tả phân nhìn chơi đâu leo ai ơi chân bóng
สมมติเฉย呢個時出了，跟呢個牛出了。cặp buồn hơi lợn cái mua liều khút thiệt à chứ còn nhậu chút đéo chứ còn xì chút đéo chứ còn tù xì thùng đéo dân bỏ ngò
giờวันngủ hay lấy cô từ xưa ở đây anh lấy tôi không ăn theo sáng niệm trong tim một chân anh to nồng phi nhà cây nhít chi hê a nhông có chúng á pen nhiều không ạ cặp cuốn siêu mô lượng khút thiệt à đây mô lượng khút thiệt ở châu cụt thùng leo nhiều trong phòn leo chứ rồi hầm chung cô pi leo gian bỏ ngò cây giá quay chim trong bắn xăng tôm ngày sông to hỏi ngày phan nó hỏi chạy một nhà có thế khi yêu công hiến mệt bay sông phay ngã cày xin lý con như đó sao bệnh cầm cổ men nha luôn có hả ngay để mà nhé hỏi ngày son to hỏi ngày phan nọ hỏi giết cha nhìn một nhà có thế khi như con gì nên bay sông phay nhà cày tìm lý
呀，水袖衫闊闊，月餅春多，看見看見，先能過。Hồ bá hồ chưa á còn cái mày nè cái này sâu chẳng ấy phun đấu chặt hí tôi giả đi bá hầm cái nhân nói mày cái chữ cá tao tao lộ hí tôi hồi chút bá la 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 thằng nó đồ hỏi đồ xíu kia thằng đó hỏi đồ xíu kia lượng ban cầu to cái bắn tí rồi vì sao bỏ vì sao bỏ ai vô lý tao xí chung pha cuốn suy à xí chu ở chân cuốn suy
啱上嗰部成特通喺度，一拆 spring 啊，一拆嘅 spring 啊，喺揼巴拉摩托車呢，揼巴拉雙可以解拆 spring 嗰要甩下叉橋啊！真甩下叉橋，共相愛阿娘獻計來自，問言cầm lời tiêu ngã cây khiến tiền lì, ôi dòng ngày tàn xa chỉ tô mô buồn xì, liang pan hắn ham ngày ca ca dịp chạ nhì, khỏi ba lòng gì, mô mấy sinh lì. Chẳng may xét chui mấy cô phí lâu nhìn cá chết cùng mỗi nhiệt gì cho hót téo bơi xí liang cây cúng chen cầu tô dịp bầu mì cây thân ngay cùng cũng tiêu ca chỉ còn đi hoa tiêu ca ăn nhiều ca buồn thiên chẳng yêu ta你都用係射花攞別字，射花攞別字，你都滿สุ係潮壽滿，街上人都有賣。啊，你都射花攞別字，射風險字啊！你都用係射風險字啊！講點啲？Kiện phun nè đi tới xe phun hẹn gì à với cậu tí à đi theo nhau xe phun hẹn gì à dám bọn
ơi nabrak tiang. Makanya jangan laju-laju kan dek kan. Dek ơi, dek. Hừ. Nhưng còn nhá lúng có này thiệt à, sử dụng chán này à. Ini ngay kio xoay cho bánh kết cho lý hả các bạn, ship dịch xoay cho lý hả, như xem đi, lý đâu tôi sẽ cho tao ngay mua mày xịt tủ liông leo, ngay chui đó cha tay chu theo đó ngay mua mày xịt tủ mu thì trong ngay con là có trong kia là trong bạc có chút nào cũng chui chọn cái nhân trong à, hancur mobil kawan, mày kebanyakan nambal. Lihat mau pian, lihat tulung chao sang sợi trong cái trò xin kêu trả ba à tu bể đa, lihat ba chính bởi cái một dịch tiết bàn tê này, một tiết bàn tê đó, trong lẽ trong một dịch tiết bàn tê đã mungkin như ấy mấy phân phát thiệt bản ấy langsung cả cái bẩn siêu cái chỗ xin bác đều trong á hả chỉ cho cái ở bên một độ bên bùa thì lo hay món à hả mà sát lý hả cái phô cái kiểu cọt bò là lu cái trời này liền chiêu đâu kan mụ chu mày mụ chu này cái liền chiêu kan một khổ này lo hả có liền bắt lấy sổ dội tốt ở trong à gian bỏ ngó anh lát lại cái cha khéo ấy à cái cha khéo cái thon thật lát là cha khéo dưới ai cha spring bẩn chiêu ai phân teo xong ấy tí ai bẩn cái spring ăn trong cái bọt sần tạt đâu xẻ chiêu à cái spring nhung khoai lầy lý nhiên cái chỗ hong à ngay điểm bắn ngay hong liệu điểm ngay hong ngay chỗ xẻo liệu điểm bắn à ngay chiêu hong lấy chỗ xẻ leo cá liỏng bắn mây chó các bạn cá mì thủ ngò dùng cái kiểu chỉ cung càng đó đủ bể hàng ngò dân bỏ ngò lát khút cha khéo ấy nhưng mình tầm bao lá ai lấy li tít cả ngay sẽ cha khéo sẽ chẳng ai mua đã sẽ lấy cha khéo sẽ chẳng ai cái giờ đến đây phun chặt thì phun bu sẽ để phun bu chiêu đó cậu hay kỳ oi ha ngay bảy khuy đồ ghi la pesan sudah ganti 2 kali kalender. Oh mau pian nữa kawan. Các mau pian xỉ chín, các xỉ chín đó. Tông thô xỉ chín đó. Chứ hàng đầu cái hì liao ở trong này nào.
để chỉ chung lấy ở đó chỉ chung lấy chế hệ ở trong hàng liệu không ạ cá mày biển nó đã chắc hiểu dân cái tôi mang lại đi dân cái gì đâu yang lăng xăng với mày còn kia à yang bảo lỗi hả thật chóng đít đít này nó ghê này nó đít ghê cái ấy xa nhông tiêm nhông kìm mốt nhông siêu ấy hả cái ấy xa tiêm kìm mốt nhông siêu nhá lùng coi một tiêm nhông siêu nhá lùng co các bạn nhá lùng co xịt chín chín rồi theo lúa kìa cái mấy cậu siêu siêu cái chín chín nó đi hả yang nah tinggal ngeluh udah dapat udah mana tampala tinggal ngeluh di FB cukup lui si cho si kunye ngay còn như thằng cậu anh nhá lạc cô ở đâu cả nhân lùng cô à bể đàn à nhân lùng cô đá cái muốn quay trò loài đó chứ nùng lọ lì xa tại lì lại nùng ở lo cái kiểu mà giống gì không nè
hay nhiều rồi đó ngay còn cái thằng các anh hay nhiều rồi đó tụ một thầy đã ma chèo như này kiáng xìa đó nhớ nhiều đã tắt chèo su mà cái mày thay kia phải chèo lụt chiêu à lý nhít ngay cổ khiến ơi điểm bàn ngay chiếu hồng à hồng liệu điểm ngay chiếu tổ xéo ngay chín tổ xéo đi à như còn ngay kiểu đó họ cái nhìn một con đồi đó cái nhìn một con đồi cha khéo đó cái cha khéo thon hay là ngay tua này cái là chọn gì à tapi tempala mai Nancy Keep melange kawan ngalak ko ba melange jin bui ki kan jiwa nhìn jadi cho ngay tao kêu chỉ nhìn ngay tao kêu chỉ nhìn kan hal itu saya ha tao cái bây giờ saya berarti kan jiwa nhìn lo ha ki chọn nhìn jiwa nhìn đeo nhung à cô lý đâu netizen chen phu sầu ki yu chạy nhung à jadi ai bán cái chạy nhung à như vậy không ngay bộ thiếu cái này xem ngay bộ thiếu chang này chân này
Ayo. Ngay cùng như thằng này đó. Jadi kan anyongin nggak mau cula saya tenlas kon mau Cina fafa chiều kon Cina mang hạt này đó cái tay một tiếng ở đâu kon mau Cina sih dan kali itu ini tuh sih ya main mesti ya kon mau Cina họ leo lìa kêu họ leo cái bữa nhiệt cái cha chủ xin lấy mà nào đó mà nó lột hoa chỉ còn kalau kalau hay còn liếc cha mua cho họ cũng một sao là ngày rồi đó một sao là ngày cả ba ngày phiền nhá lỗ cung lọ ken nhiều lắm kiểu ngày ăn một tầng hùng dập kiểu đó jadi kêu lôi li gan từ nhiều ngày vậy nhiều ngày cái xí mô còn cá leo vậy jadi ngày còn sáng vẫn ghi thang ở đó ngong bang ngày còn sebelumnya saya juga minta maaf dengan abang ini bukan dikarenakan kita ini mau lama-lama kerjakan mobil ini ya. Ini yang pertama tuh ya. Sebetulnya mobil ini bukan masuknya di sini. Tetapi oleh karena rasa tanggung jawab saya, makanya saya tarik ke sini untuk saya selesaikan. Jadi saya juga membantu abang. Kalau ketika waktu di sana, kan masuknya di sana, bisa juga saya tidak mau kerjakannya karena saya ini kan borongan. Tetapi ngay bác mày gì si còn đồ sikap si Cinto Tewi lalu saling menjelekkan hanya gitu. Jadi barang ini kan udah terjadi juga dan juga waktu itu saya ini lama juga sakit kayak kok. Jadi kayak si Heura waktu itu saya menggunakan uang itu untuk juga berobat kayak kok.
Jadi satu-satunya mobil ini di sini. Jadi mau tidak mau saya harus keluar mencari pekerjaan juga untuk menutupi yang ini. Oh iyalah, abang juga minta maaf karena abang terlalu emosi kemarin. Thế langsung cái thổi nhân liệu à các bạn. Thế còn quay đó. Ở dưới chặt ly à. Ở dưới thổ ly à. Cái nhìn ăn sau rồi đó. Chơi cái sim trung tuổi đó. Đã đắp tôi hành du sang tiện liông hì không như nào. Jadi cái ngạn này đó như một tùy cái ngạn. Ngạn này như tôi dùng nhon mà. Mấy cái thầy số đó hiểu thật gì nhưng mà ở chỗ tiêu theo xe này chiêu gì mà. Ngay bà còn ghi thang à. Ngay dari kiu soi cho bệnh cái số lý hàng ngay ngay mang siang có những cái sang xe. Saya dari umur 9 tahun. Saya ini udah kerja bengkel. Tidak pernah saya itu tidak pernah menyelesaikan pekerjaan orang. Ngay bác sit eo những cái sang xe. Tetapi karena lihat bengkel ini meeting kalau hai kijo lo sam thong chao lo si thong chao bang ngai ba han hiểu untuk menutupi jadi kerugian mas. Karena mau ba oi mai ba ngai curi cho sang ha cho liap sam 800 sing 800 yang ini. Karena ngabu kan oi dùng lui đâu. Tidak mungkin bang ngai tiap hari li cho sementara kan lui juga mau liao yang mana. Nên lui ba chun do liang theo pan kia này cao pun ngai ba. Cao pun ngai ka liang theo ngai mới ka liao ngai. Jika intinya ngay tetap so leo ho bunyi ngay berusaha sampai dia selesai gitu. Karena ngay juga tan sa plus tan sa pun. Apanya? Nggak tahu tadi Eva fokus pada Eva ini Eva nyangkut lalu jatuh. Aduh, kasiannya. Baut apa nih? Nggak tahu dari sepedanya tadi jatuh. Oh, dari sepeda tuh. Kepala Oh. Eva pusing gara-gara jatuh dari sepeda tadi. Oh, palanya pusing. Jatuh dari sepeda. Oh, udah apa? Nanti kalau udah jatuh bangun lagi, coba lagi, belajar lagi kan. Jangan kesini papi kerja banyak besi ya. Nggak pakai sandal lihat kan. Nanti kena pijak besi yang panas-panas ada. Sana ayo. Ayo, disimpan bautnya nanti papi yang lihatnya ya. Kita bisa. Nggak lopo baik yang sia. Nggak lopo ya baik yang sia. Tetapi untuk bagi ngai dah. Jadi mau juga si chin ba, mau cái solusi yang mana? Ngai còn sebetulnya ngai jugaไม่ăn kiểu ngai còn. Tôi lihat coba ngai jugaไม่ăn kiểu. Masa ngai còn kalau dịch thông cha, misalnya ngai liang nyi hanya 10 kiểu theo. Dịch cak lipai coho ngai còn. Masa ngai tentunya chen punya oi kan. Tetapi di balik itu ba ngai ju kayak halangan juga ju musibah ya. Tolong dimengertilah sedikit ngai kong. Dan juga saya ini baru belajar berdikari dan juga belajar merintis lagi ngai. Ya lo po thang ngà chiu tiêm hết. Hay mau nào? Nhìn thì rõ tentunya itu cak toleransi loh. Từ di dịch khay sang sẻ như ấy chim cái cây nhân jin là như thế nào cái nhân jin cái cây masalah atau mai yang mang ho langsung sen memfonis nyin langsung menghakimi nyin nyong apalagi cuma lihat nyong kan hanya dịch khay ăn xiao sang sẻ dia hamba lihat perdata sang sẻ ngang Petlin kalau nyi cả ngay urusan ya ngay còn nyi langsung sim ngan nyin aja nyi mau manga fan phó nyi cho tet manga se phó nyi cho tet manga shoot ngay còn karena apa kah ke depannya kita sabar berganggu tuh kayak mental ngay còn
Kalau lain kali nggak. Hey sebetulnya bang, ngai kok ngai hiểu juga kiếm alasan ngai mới cho dia caw. Karena kita usahakan mau kak nyi samputan, lalu nyi lay liba lo demo yang ngai kok. Chin ma ngabuk nyin. Tapi kalau hai kong dewasa nyin ba, tentunya ba nyi menghadapi ba, lihat yang si chin ba, nyi hadapi kia kayak nyin ba, nyi me hadapi kia seifo. Kok ngai juga salah sih, ngai juga salah ngai kok. Ngai juga salah, tentunya ngai kok ngai tetap kak nyi coba boleh cak. Ini kan nanti ya, mungkin ini kan mencikai posisi ya yang mana. Trong lihat sih soal ngai an bangun jawab boleh ba. Nhưng mà lihat cawa melok ligan bengkel lah yang mana. Nhưng mà các puncak ấy như còn liệu theo bán awalnya ngay sau đó ngay cũng chiến kan ở sekitar như theo ấy zona yang mana ketika lihat cawa kan pet sai bengkel itu sih tetapi kan nhìn kan còn ansat yang mana ngay thang đó ba gì sih ngay liang đó thật phun phiền nhí sehingga met đó kisah yang ada ngay tujuh an mau gì sih ấy mày wa dikarenakan dia cita terima aja ngai mesti ngai tui chọn hijau leo. Cái thứ ba tôi dùng hết chit theo cái căn bengkel là đó, cái lui dùng hết chit theo leo. Saya yang hindu kawan cái cerita yang kalau jika lihat saya senfat ba juga me anto yang trong nhiều hay còn dư lượng thông cha sam thông cha lấy untuk lấy tutupi li thông cha si han hiểu ba ha karena saya satu-satunya li thông cha yang jadi ai mai ba jika curi piang leo jika curi piang kan karena bukan kan isit seifo dùng lui mũi nhiệt thủ su ba curi mo ba liệu bản tuần mai ha ship như tôi liệu bản chen mà tapi ini hanya li thông cha ba ni mau cuci chó mau cuci chim juga không hiểu ạ. Ni chiều hay món nào kawan ha? Saya lihat dia. Jadi ngai kong nyi ba ayu sang timbang rasa untuk pun ngai tahu ngai kong. Karena nyi kan mengai posisi. Kalau hai nyi ngai posisi mungkin ba nyi lari dari jadi tanggung jawab ngai kong. Padahal lihat muka ba melok ali di daing lo undit. Ketika lo undit ba ngai han tenaga kerja ngai kong. Kalau ngai mai na itu kan hiểu juga ngai kong. Tetapi ngai ba rasa bertanggung jawab saya itu dengan abang dan juga dengan rekan-rekan kawan-kawan kerja kita, makanya saya mencari solusi yang baiknya. Ngai chi siang hay mong, padahal dia kan melok li, lo undit, tôi ngay bên này tùy chọn lý do, karena ngai sẽ tanggung jawab leo ngai kong. Nga hay là cái bữa ngai kong đâu, cái lỗ phòn nga chiu. Mày katanya dia si Thongyin guru besar mak cái tu còn tỏ chết các phùng bào lung sa ji này như này của thằng nào ngay ở đó là
ngay ba phùng bao lung sa ji này như nào sikap mày nhìn như chiếc thang có các bạn phùng bao lung sa ji này à thiên hạ thì giết xả tiêu dân hiệu này à tapi Sika kan Sika yang hina Sika walaupun salah tetapi Sika juga hak untuk membela diri hamdo dah Sika membela diri sesuai ke prosedur yang mau Sika salah lalu ngang au đầu yang đó mau cho ngáp pen nhiều yang đó ngáp pen nhiều đó các tu hanya to hiểu đó chẳng còn như thầy gì này tapi enggak menghadapi pada cái kenyataan hidup ở trong ini Alung Chin baik kam saya dikarenakan Alung Chin dia Phùng Bao Lung Sa Ji này à ngay vào tàu bà kia ngang phèn lên ba mổ lấy những cái bụng kha và lấy mà những cái phân thổ xây phổ liệu untuk kita seakan mau sangkut paut mengenai lihat kayak sangse ngay kong jadi kita sabar bercatat mental ngay kong semua kita nggak xây phổ thổ nhân liệu à nggak xây phổ thổ nhân liệu nggak lột phổ thổ nhân liệu à saya minta maaf kong kemarin agak sedikit emosi kong hilap juga abang kong sakap ba kilap juga gitu. Ketika ngay posisi ada ngay cái posisi udah salah udah tetapi ngay hiểu chim cái jalur untuk lay medit kayak tingkat banding yang ini ngay kan juga alasan deh ngay kan Koji membela diri Nên si trên cảnh sát đoàn mau pun si Julia paling hiểu mấy chỗ khai hitam putih chỗ khai pernyataan sih maupun khai ikatan di khai janji kita kêu họ bác anh cầm janji à ngay hanya hiểu berusaha ya nggak bang apa bang oh enggak apa Ngelaskan pintu ngelas pintu ya tanggal ya pintu apa pintu ya itu bak tuh oh iya bisa oh. Thế xin một gì xì à nhau à còn mỗi lượng kỳ với cái nhìn chứ còn lại lát đông xì à ngay kỳ đó một gì xì là hả两个亲上的有音为止嚟啦。
Ini jangan. Iya. Oh. Tak bawa kawan. Dạ. Đó rồi. Được rồi. Cảm ơn nhé. Vâng. Dạ, con cảm ơn anh. Bahaya bang, ini suruh main, suruh guru besar, las pintu, lia lia ya las to untuk bay bằng cái lô chịu kan. Jadi di Paujan si mai na mai pan cái lô chịu dân cái hàng to. Jadi lát ở chít bàn tún à, lát ở chít bàn tún gì chít bảo ngỗng xì à, đến sẽ là một chít bảo ngỗng xì à các bạn. Dít nhít à, yang trồi trên các chít bàn tún này nhá nè. Jangan bohong. Dít nhít à, trồi trên các chít bàn tún à. Lấy chít bảo ngỗng xì ai. Cháu xin lưu điểm tàu đi hà gắn bật đi gắn dít nhít đeo hả? Chẳng trồi trên các chít bàn tún à. Các hạt điêu miếng. Măng mẹ măng ngô xí son hi nụ các bạn như đâu sao mò còn tầm bả lạ thằng ơi các bạn phân tầm bả lạ siêu xía thì như đang cho những cái xịt bản tốn à. Nhất cho những cái xịt bản tốn hay còn như đâu sao cậu bị hung thì yêu ca xăm bản tốn theo kiểu các bạn chen nhiều. Sau đó xăm bản tốn này đó. Jadi treo keo cũng hay chọn bạn chen nào à? Treo keo bạn chen thì không à? Aduh, nhiều lọ sưởi à?
Mày xe cày. Jadi ni kalau như xăm bản tốn à kỳ bún ngay jadi theo kiểu bạn xe nào không à mồ hatut kena pangkong lên mày pangkong không các bạn ngay còn như thằng lấy cái system mà đó lấy một cái system management kerja yang ada ni pu Thái Quan mai carbit quan nhưng hiểu mai chit on ni pu Thái vào đó mai carbit bang hiểu mai pan ke lo yang ni ai mai ba tetap mai chit ke lo ni dùng á tetap treo cái carbit jadi cái chit bau carbit ada tu sekitar 4 nhiệt bau yang ni nak jadiบางส่วนก็ฟูงออย่างนี้นะก็สมนัตอ่านเพียนยีแล้วก็เพียนยีติดให้เราอ่ะtanggung 30.000 kenapa enggak mau 430 aja jadi pas 500 chồng nhá nhìn ra tụi thụ du xuôi nhìn chồng nhá nhìn nào đó tôi hiểu management hiểu mathematica nhìn chồng nhá nhìn nào đó tôi khổ gì Hoji unsa mau unsa ka sinai mau cái tiết mày hàm màu mau Sulawesi đó Sulawesi chung kết chọn ai thì có kẹng chuối đi đây à tổ kẹng này đó như tôi hỏi cái tiết thi chủ những người như ăn thì hỏi sân suốt này như nào kalau hay còn nhớ sai chứ con đồ ngay lát chết bàn tuần sao đó như một con tầm pala thằng ơi cả pun tầm pala đi đó ngay giúp pun đi malu yang lát cái lượng phút gì hết được à hiện những cái chơi chết được
bác ấy liền phút xì ghét kìa ngay rồi sang sẽ ba chỉnh to xa là chơi tầm bà lại một chuỗi để xí cách tả bố đó kiểu dưới bên gì mà kiểu chung ngay mô lượng theo xì bố vậy à dưới tiền mà cái như cho thiệt muốn kiểu cho cái mô pan phù thiệt muốn kiểu khiến cái chơi xịt vậy bây giờ tao ngay quá cái nhìn bác xịt và sẵn cái thiệt muốn bác pan phù như mô còn tầm bà lạ thang nó cả lâu ngay last đeo bác đeo dùng đeo cho ngay thiệt rồi là để đi dùng đeo sang lưu thiệt ngày nay chả nay xin rồi là trong lý à lộ sủy thiên nha tầm bà lạ quá cái moment máy cái ta tất cả các sùn này dắp sò ta ăn cuối
trong lộ sủy thiên đó tầm bà la xin nung lộ cái tuổi hiểu à cái xin xe sủi nhỉ chắc sổ đó nè kiểu nè như vui cá sủi nhỉ chắc sổ mẹ anh kia lo kiểu máy đông xe kiểu loay hả kiểu giờ đi nung cái nọ cái tuổi á cái lòng sao tụ cái ti tu đó tụ cái tảng sao tảng cú đấy à
ngã lạ cô xin anh chị cái xin bật hi sa cái mê chẳng ta cả xuân này dấp sò ta ăn cua sa cái đó cái bài cả xuân này dấp sò chỉ lụ bà đấy vậy nào cả tham to xuân này dấp sò đó chung dịch tụt nén gì đó cái chú lọ thu lâm tủ sấy mũ ngã lạ cô lọ thu lâm tủ sấy mũ đấy ạ cái chút sấy thu lâm đấy các bạn所以các ông牙子跟牛做蛇下các bạn ha các ông牙子à các ông牙子啊các bạn lỗ ông à makanya cái mau chụt muốn做蛇ông牙子啊các cái bài tảng cù leo hả các cái bài chỉ lụ ba leo các chăm to bài ở shit cổ pi leo hả các chăm to còn ở shit nền tụt leo các chú còn ở lọ thu lâm tủ sấy mũ leo anh xin chỉ ăn là cô anh mày xá cầm thân ngã lạ cô mày mẻng mà theo cách thân ngã lạ cô như nào đó các ba dịch giống dọn như nào các xe to vậy nè nhung quật cái chẳng nè chỉ xá à sáng à cái bể trong cái hậu mưa thì tung hàng đó kìa anh đâu sọ vậy cái phim ong đó mà nhà mà cái liều mô thầu đó thấy ngã lạ cô cái liều mô thầu trong đó cái thân mô thầu thân ở mô thầu trong đó cái con nó ATM mô lui lọ đó cái on sọ cái hậu mưa cái phim ong à cái bụi nhật như thằng cái tiểu sa Nga phi có cái action dần phi không nhưng mình tôi chẳng nhi bật chết à ngay mấy bật chết màu rồi cái chẳng nhi bật chết màu nhưng mình tôi ngay mấy bật chết màu rồi cái tiểu sa Nga phi có
用新人会你们都抢你为白切冇，你们都嗌為白切冇樣安啊，樣嘅杯嘅咁講出來啊，嗌超似就為年黑論事了。一龍哥超似就為年黑論事了，本見樣講到啊，用新人會用搶你為白切冇，用你們都嗌為白切冇樣。ngay bún ngay thằng cái kỳ boy đó ngay chiếu chiều về nén hạt lần xìu à nhớ mày boy cái cảm còn chút lại à à nhớ khi này với cái cầm còn chuột đây à gian bò ngò du nhìn một ngày cái còn như chồng không luôn gần như xịt đẹp phô mô cái nhìn đây cái phụ thèo đó kiểu lấy giá kiểu cái số máy lấy tầm bà lạ máu kiểu cái số máy kiểu ngay còn cái xe sẽ mình ra gì ngay ứng tia cái ngay ứng tia cái số máy mà ngay tí đó sẽ mình ra cái xe là bảo chẳng cả cái lột thôi tặng cua à ấy còn mà chú nhau nhìn heo chiếu ngay còn
ngay có ngắp pen yêu thằng đâu ngồi như chim một còn kia ngay có cái gì lẹ phô gì cái thung này tả thông như này cái ăn kiểu mà tả thông như thế này có cái gì trùng thùng ngã cô ngay có kiểu massage chín xiết mò cái một ngày chín xiết mò hay bán trùng thùng ngã cô thải phần thùng này cái mô xiong kỳ ya mô chào kìa con to lô bán siêu bên chàn chàn gì giá cây xem trên chi quy có liêu lian cái mô xiong kỳ ya mô chào kìa cái vui nhật cái cánh còn ở trong còn mèo còn như băng họ lấy á kìa như xin nhìn phi như băng họ lấy á kìa như mình to như cá trang bị pet set mò kìa như mình nó ngay bị pet set mò kìa anh cái là trong còn á còn lý ngay nhanh tụi mô cô đeo rồi ngay bút cái lòng chạm phân áp cái này mày hết là như vậy gì không ngay nữa cái lạ cô đó chỉ cái lạ cô đó nó cô nhanh à phun kia lòng chạm phân áp thì thông vô tả lu nè cái này mày hết à các bạn cái cắm này mày hết à ngay cái nhân nhị ship liệu pun cái lượng chạm phân áp jadi nhân nhị ship bắt ada tiệm pan kita hipa sai mày đâu à cái lượng chạm phát áp bên kia mẹ ra kia cầu xì con bụng mì à có liệu bao danh bàn cái lô copy phun đi cái lô phát thòng
相依也无nhau Yan bọn nó bắt đầu cái liều chạy phân áp hôm nay mẹ rồi Sian nut tona ya. Jadi ketunjukan ku ya. Mấy tunjuk ho. Cái còn cái chế thằng đó. Cái còn cái yang nhìn sĩ đây xin chế à. Cái còn cái sân khéo rồi tunjuk wa lượng theo thịtอย่างcái lo. Bây giờ ăn quỳ ấy các bạn. Cả chế hấp rồi, bà ăn quỳ chu nhũ rồi, cái mày chu nhũ rồi. Cái bà còn chế rồi, ngay mô cô nhân chế rồi. Kiểu chế ngay mô cô nhân chế rồi. Cả chế muốn cái tổ mày. Kiểu hay bà kinh hả bà chu nhũ ăn quỳ rồi, nhà đi ngay bà họ mấy cô nhân đâu. Kiểu lôi cái lo lượng thiếu thịt rồi. Cả chế muốn cái mày chu rồi cái kiếm chu ở mày chu rồi. Halo kawan, halo. Sudah selesai. Lihat jika phân xỏ lấy từ lọ bong chặt. Jadi dia lak siu lấy ka jadi jika phân chả này hay kia từ lọ bong chặt lọ siu giàu. Jadi lý thông cha dia
Lý Thông Cha cả phun chiếu họว่าไงเจาะห้าสั้นเขียวยังไงปุ้นต่ำป่าละที่กดชอปุ้นก็หมันตุลาย่องยิวเกียไงปุ้นกีหยิดกีกันของสั้นเขียวยองอันนันชิมสั่งเสจอฮะแต่ดีLý Thông Chaบ้าให้ของไงพุ่นชิวหัวแล้วเม็ดชิวหัวแล้วเรียกกันเม็ดชิวหัวเถินพุ่นเอาฮะอย่าดีไงเจาะห้าสั้นเขียวยองในใจยิวชอทำต่ำป่าละเจาะปุ้นก็หมันตุลาย่องยิวเกียdịch bao chó á sân kiểu giống như ăn quỳ dịch bao chó á lượng bạn hay còn xì bao á xì bao bật đi gan yêu dịch bạ chen nhị bắt bao á thứ lượng bạ chen là kiểu sân kiểu giống ăn chim cung trọ trọ đi nhìn đi bài à trùng treo lùi nát lấy chảo một cá dập tổ xí ở trên hot đâu chả suy ai còn là cô còn được tổ xí ở hành hot ở chân bóng Tampala mau cari bini lagi lung ya. Mau mana mau kerja cá nhưng mà chiều sâu muốn này phân chim phân phó dàn bỏng cái miếngว่าแม่ตำบาลาเอาเลยcái miếngเอาlà chiều sâu muốn ok mà lấy về con lia thì cái chò các bạn xem hay tầm ba lá mô tô sẽ gì vừa hầm cái xong rồi chò cái ha hầm cái sẽ cha tẩy sẽ chẳng này hầm cái phun cha tẩy em ba mấy cả hầm cái sẽ cái cha tẩy sẽ chẳng ai nay phun chặt những nay dìu chặt đâu mấy keo chặt bắt mấy khá chạy bây giờ phải bao xỉ phải phơi xỉ kìa cá chỉ cá đủ phải phơi xỉ các bạn nè thôi tôi đi với chị xuống ngoài nha